bạn, mình là Pita. Lâu lắm rồi mình mới thấy các bạn. Mình đang ở một nơi rất lạnh và cực kỳ nổi tiếng ở Trung Quốc. Đó chính là củ chạy cau của Tú Xuyên. Cùng đi với mình nhé. Hôm nay nhà mình sẽ đi tham quan Hồ Trường Hải, Hồ Ngũ Sắc, Hắc Nặc Nhật Lãng, Hồ Gươm, bãi cạn Trân Châu, tháp Trân Châu. Với thời tiết hiện tại là âm 12 độ C, lạnh lắm các bạn ơi, tưởng tượng như bị vứt vô tủ đông lạnh, thật kinh khủng luôn. Nhà mình ở khách sạn gần khu củ chạy cau nên chỉ cần đi bộ khoảng 1 cây số là đến cổng khu thắng cảnh rồi. Củ chạy cau là khu du lịch thắng cảnh vườn quốc gia thuộc châu Tự trị dân tộc Khương, dân tộc Tạng A Bá ở miền Bắc tỉnh Tứ Xuyên, được hình thành trên vùng núi đá vôi trầm tích. Tại đây có hàng trăm hồ nước và những ghềnh thác lớn nhỏ. Điều đặc biệt ở đây chính là 3 thung lũng xếp theo hình chữ Y mang tên Nhật Tắc Cau, Tắc Cha Cau và Thụ Chính Cau. Khu bảo tồn thiên nhiên này nằm cuối phía nam của dãy núi Dân Sơn, cách thành đô khoảng hơn 300 cây số về phía bắc. Tại đây có 9 ngôi làng của người Tạng nên được mọi người gọi là củ trại. Giá vé vào tham quan khu du lịch sinh thái củ chạy cau trong mùa cao điểm là 300 tệ, vào khoảng 1 triệu đồng một người. Tuy nhiên từ giữa tháng 11 trở đi sẽ là mùa thấp điểm, vé vào cổng giảm chỉ còn 80 đến 100 tệ, vào khoảng 270 đến 330 cành một người. Vé này mình được sử dụng trong 2 ngày, nên ngày đầu tiên mình đi chưa hết thì ngày hôm sau mình vẫn có thể quay lại chơi tiếp mà không tốn phí nhé. Mình thấy qua khu vực soát vé thì mình phải xuất trình hộ chiếu mới được qua nhé. Vì khá rộng lớn nên đa số sẽ là di chuyển bằng xe điện. Đầu tiên nhà mình đi thẳng vào Hồ Trường Hải, cách cổng chính tầm 30 cây số. Mình thấy có rất nhiều xe buýt điện chở khách du lịch. Hai bên đường đi vào, mình được ngắm cảnh thiên nhiên hai bên với cảnh sát đã bị đóng băng, cảm giác rất phấn khích. Người ta nói mùa thu là mùa đẹp nhất của củ chạy cau, nhưng nhà mình quyết định đi vào mùa đông vì muốn hưởng cái lạnh giá vào những ngày tuyết rơi. Củ chạy cau ở Trung Quốc nằm trên độ cao dao động từ 2.000 đến 4.500 m so với mực nước biển, với tổng diện tích hơn 54.297 hecta. Trong đó có hơn 80% là diện tích rừng. Nơi đây có đến hơn 200 loài chim, cũng như một số loài thực vật và động vật quý hiếm như gấu trúc khổng lồ, khỉ vàng vân vân. Từ lâu củ chạy cau đã nổi tiếng với những kỳ quan tuyệt đẹp, đặc biệt là những thác nước hùng vĩ, những đỉnh núi phủ tuyết trắng.
Củ Chày Câu là khu bảo tồn thiên nhiên vườn quốc gia thuộc châu Tự Trị, dân tộc Khương, dân tộc Tạng A Bá, phía bắc tỉnh Tứ Xuyên, Trung Quốc, là một thung lũng dài chạy từ bắc xuống nam. Củ Chày Câu được UNESCO công nhận là di sản thế giới vào năm 1992, khu lưu trữ sinh quyển thế giới năm 1997. Đồng thời nó cũng được phân loại như là Nhân Lam Thắng Cảnh 5A, tiêu chí cao nhất bởi Tổng cục Du lịch Trung Quốc. Khu thắng cảnh Củ Chày Câu là một phần của dãy núi đá vô Dân Sơn, rìa của cao nguyên Tây Tạng và trải dài hơn 72.000 ha. Nước được biết đến với những thác nước đa tầng, những hồ nước đầy màu sắc và những đỉnh núi phủ tuyết trắng. Độ cao dao động từ 2.000 đến 4.500 mét. Củ Chày Câu là khu vực sâu xa trong tiếng của người dân Tây Tạng, nghĩa là thung lũng chính làng, để chỉ chính ngôi làng nằm dọc theo chiều dài của nó. Vùng này là nơi khu vực sinh sống của người Tây Tạng và người Khương trong nhiều thế kỷ. Đến năm 1975, khu vực không thể tiếp cận này đã được ít nhiều người biết đến. Mở rộng khai thác gỗ đã diễn ra cho đến năm 1979, khi chính phủ Trung Quốc chấm dứt hoạt động này và thực hiện các biện pháp đưa khu vực trở thành một vườn quốc gia vào năm 1982. Cục quản lý được thành lập và địa danh này chính thức mở cửa cho du lịch vào năm 1984. Các cơ sở hạ tầng được bố trí theo quy định hoàn thành vào năm 1987. Đây là hồ Trường Hải, là hồ có hình lưỡi liềm, là hồ lớn nhất và sâu nhất tại Củ Chày Câu với chiều dài đo được là 7,5 cây số và sâu tới 103 mét. Nước của nó được cho là không từng bất cứ một con sông nào, mà nó nhận nước từ tiết toan trên các đỉnh núi và mất đi bởi thẩm thấu. Theo văn hóa dân gian địa phương, hồ là nơi có quái vật. Hiện tại hồ đã đóng băng nha mọi người, thật là kỳ thú. Hiện tại 7 trên 9 ngôi làng vẫn còn có dân cư là những người dân Tây Tạng sinh sống. Một số ngôi làng mà du khách có thể dễ dàng tiếp cận như Hở Gia, Su Trân và chợ Trả Hoa nằm dọc theo con đường chính phục vụ khách du lịch. Tại đây có bán đồ thủ công mỹ nghệ địa phương, quà lưu niệm và đồ ăn nhẹ. Phía sau làng Hở Gia là các làng Chiên Thẳng, Thăng Già Na và Gosi. Nhỏ hơn nằm trong thung lũng Cô Tu và Hở Treo là hai làng không còn dân cư. Củ Chày Câu nằm ở cuối phía nam của dãy núi Dân Sơn, cách 330 cây số về phía bắc của thủ phủ tỉnh Tứ Xuyên là Thành Đô. Về mặt địa lý, khu vực là một phần của huyện Củ Chày Câu, trước đây là huyện Nam Bình, châu A Bá, Tây Bắc tỉnh Tứ Xuyên, gần ranh giới với tỉnh Cam Túc. Về khí hậu, khu vực có khí hậu từ nhiệt đới đến ôn đới, gió mùa với nhiệt độ trung bình hàng năm là 7 đến 8 độ C, thấp nhất là âm 3,7 độ C vào tháng 1, vào cao nhất vào tháng 7 với nhiệt độ là 16,8 độ C. Củ Chày Câu bao gồm 3 thung lũng xếp theo dạng hình chữ Y, Nhật Tắc Câu và Tắc A Câu là hai thung lũng chạy từ phía nam gặp nhau ở trung tâm của khu vực, cũng là nơi bắt đầu của thụ chính câu chạy về phía bắc. Nhật Tắc Câu là thung lũng dài 18 cây số, nhánh phía tây của Củ Chày Câu. Đây là nơi rộng nhất và thường được thăm đầu tiên. Từ đầu của thung lũng đi xuống dốc sẽ đi qua các địa điểm như rừng Nguyên Sinh, hồ Thiên Nga, hồ Cỏ, hồ Tiễn Trúc, hồ Gấu Trúc, hồ Ngũ Hoa, bãi cạn Trân Châu, tháp Trân Châu, hồ Gương. Tắc Oa Câu là nhánh phía đông nam của Củ Chày Câu. Nó có độ dài tương tự như Nhật Tắc Câu, tức là khoảng 18 cây số, nhưng cao hơn, đi xuống dốc từ điểm cao nhất của thung lũng. Có những địa điểm sau đây: hồ Trường Hải, hồ Ngũ Sắc, hồ Quý Tiết. Thụ Chính Câu là nhánh ở phía bắc của Củ Chày Câu, nó dài 14,5 cây số. Đi xuống dốc từ thung lũng sẽ bắt gặp như thác nước Nặc Nhật Lãng gần điểm giao nhau của các thung lũng. Đây là thác nước cao 20 m,
và rộng 320 m. Các hồ Nặc Nhật Lãng và Thủ Chính lần lượt bao gồm 18 và 19 hồ băng, được hình thành bởi sự di chuyển của sông băng. Mỗi hồ đều có một tên dân gian như hồ Tê Giác, hồ Vô Danh, hồ Hổ, vân vân. Nhà mình tiếp tục đi tham quan hồ Ngũ Sắc. Đây là một trong những hồ nhỏ nhưng ngoại mục nhất trong số các hồ tại Cù Chải Câu. Mặc dù có kích thước và độ sâu rất khiêm tốn, nhưng hồ có một cảnh sắc đa dạng với một số chỗ trông rõ ràng nhất.
Tiếp theo nhà mình đi xuống tham quan hồ Gươm. Ê, hồ này đẹp nha. Xứng danh với cái tên của nó là một hồ nước có hiện tượng phản xạ ánh sáng tuyệt đẹp từ môi trường xung quanh khi nước yên tĩnh. Vào mùa thu thì lá vàng lá đỏ tương phản xuống hồ, vô cùng đẹp mắt. Còn vào những ngày ban giá thì rừng tiết phản chiếu xuống hồ cũng tuyệt đẹp. Hồ trông đến nỗi mà mình thấy cảnh vật bên dưới, có một cây nằm bên dưới. Không biết cái cây ấy nằm đã bao nhiêu lâu và có một không nữa. Tiếp theo nhà mình đi tham quan bãi cạn Tuần Châu. Đây là một khu vực dốc có hoạt động lắng động đá vôi với dòng chảy nhẹ đổ vào thác nước nổi tiếng. Đó chính là thác Trân Châu. Trân Châu có độ cao 28 m, rộng 310 m. Đây là nơi có cảnh quay trong bộ phim truyền hình Tây Du Ký. Mình thấy do lạnh quá nên thác nước đã đóng băng một phần. Nhìn cũng thú vị lắm các bạn ạ. Trên đường di chuyển ra, mình sẽ đi qua những khu vực nhìn thấy được dòng nước, con tháp nhỏ đã bị đóng băng. Cảm giác rất phấn khích và thú vị.
Clip của mình đến đây hết rồi. Nếu bạn có thời gian, có thể đến đây 2 ngày liền để có thể khám phá hết những cảnh đẹp nơi đây. Cảm ơn các ní đã xem clip nè. Like và share giúp mình nhé. Chia sẻ thôi cha.